May tận thế ấp tới rồi, mọi động vật, thực vật đều tiến hóa hết. Con mèo nhà tôi to đùng luôn. Ngay lúc này đang trừng đôi mắt to hơn nắm tay. Nhìn tôi kiểu hung dữ ghê lắm, rồi hỏi tôi sao ngày xưa lại cắt mất trái vải của nó. Giật mình một cái, tôi tỉnh luôn, ngập ngừng hỏi nó, Tây Du, vừa nãy con nói tiếng người hả? Anh ở đâu? Con mèo khổng lồ lại quay về dáng vẻ lười biếng như xưa. Ngoài việc to lên với ảo giác vừa rồi, hình như cũng chẳng có gì lạ lắm. Tôi lập tức lấy điện thoại ra tìm kiếm. Cứu với, cây hướng dương nhà tôi mọc đầy răng to đùng. Muốn ăn thì tu luôn, ai hiểu nổi, chuột hamster ăn nhiều đồ quá cũng to lên. Lấy lồng sắt ra gặm chơi. Thế giới không thể thiếu cún con được. Chó nhà tôi to lên, bảo vệ tôi khỏi mấy con thú hoang. Ngáp một cái, mê nhà tôi kể luôn một đoạn tấu hài. Tôi mở bài hát nhất về biến đổi động thực vật. Nay tận thế của loài người cuối cùng cũng tới. Sắt thép phê phán con người phá hoại động thực vật, đặc biệt là ngược đãi động vật. Rồi nói bằng giọng điên cuồng rằng con người là sinh vật đáng trách nhất. Lần tiến hóa của động thực vật này là nó cầu xin thần linh giáng xuống để phạt loài người. Tôi nhảy xuống giường, kéo rèm nhìn ra ngoài cửa sổ. Bãi cỏ khu nhà cao gần 1 mét luôn. Cây liễu thì to đùng. Trong bụi cỏ có bóng đen chạy qua chạy lại. Nhìn kỹ thì ra là chuột to bằng nửa người. Đám chuột lao tới một người đang chạy trốn. Chớp mắt người đó bị làm ngã tan tành. Đúng lúc đó, có thứ gì ướt ướt chạm vào má tôi. Là Tây Du dùng cái mũi hồng phấn cọ nhẹ vào tôi. Tôi thấy con mèo đứng lên to bằng nửa phòng ngủ. Há cái miệng to đùng nhằm vào tôi, răng nhọn hoắt, lưỡi đầy gai ngược. Chỉ cần cắn một phát, đầu tôi chắc vỡ như dưa hấu luôn. Tan nát hết trơn, tôi đứng hình luôn tại chỗ. Nhưng nghĩ lại, so với bị chuột cắn ngã, tôi nằm trong vòng tay mèo con nhà mình. Người ngốc ơi, bộ tưởng ta ăn thịt ngươi thật hả? Đau đớn tôi tưởng tượng không tới, mà lại nghe giọng con trai nhỏ. Tôi mở mắt ra, thấy trên mặt mèo rõ ràng là nụ cười chế nhạo. Tây Du con nói chuyện được thật luôn hả? Tối qua tự nhiên biết luôn đó, giờ thì cho ngươi biết ta đang chửi ngươi nè. Tôi bỗng thấy yên tâm hẳn, nhào tới ôm cái đầu mèo lông xù của nó. Con mèo tốt của tôi ơi, thả ta ra mau. Người ngốc nghếch, đừng quên ngươi làm gì ta nhà. Nhìn cái đuôi trống không của nó, tôi chợt lóe lên ý nghĩ, nhớ ra rồi. Nói sao ngày xưa cắt mất trái vải của ta. Tôi lùi lại ngay tức khắc, như hổ vồ xuống đất. Tây Du ơi, ba chỉ muốn tốt cho con thôi. Tìm mèo cái cho con mà con không thích. Sợ con anh bệnh, nên mới cắt trái vải đi thôi. Con mèo trắng mũm mĩm xấu xí người tìm đó, bảo là vợ cho ta hả? Vừa xấu kinh khủng luôn. Tôi ngẩn ra. Sao con mèo đẹp thế này lại chê người ta xấu chứ? Tôi định dỗ nó thêm chút nữa. Điện thoại reo lên, là cuộc gọi video từ bạn thân Giang Hạo. Tôi giật mình thon thót, 2 tháng trước nó vừa mua 2 bé Husky nhỏ xíu. Chẳng lẽ mấy bé cún chưa nhận chủ đã biến đổi rồi? Tôi vội vàng nghe máy. Giang Hạo bên kia mặt hồng hào phơi phới, giọng vang dội làm tôi đau cả tai. Cha ơi, tận thế tới thật rồi. Con ổn không đó? Tôi ổn, con thế nào? Mấy bé cún của con đâu? Đừng nhắc nữa, sáng nay tỉnh dậy, 2 con chó to hơn cả tôi luôn. Quay quanh tôi gọi ba ơi ba. Ôn tới mức tai tôi muốn ù luôn. Mê nhà tôi cũng to lên, biết nói luôn rồi. Giờ thế giới loạn hết rồi, bên con ra sao? Tôi qua tìm con nha. Đừng qua đây, không an toàn đâu, tụi mình đi gặp nhau đi. Con nói gặp ở đâu? Mạng bị lắc rồi. Đường Phượng Giang, số 62. Mạng đứt hẳn luôn rồi. Điện thoại mất sóng hoàn toàn. Chỗ Giang Hạo nói là địa chỉ trại trẻ mồ côi ngày xưa. Tôi với nó cùng lớn lên ở đó. Ngoài nhau ra chẳng còn ai là người thân. Tôi phải gặp nó mới được. Tôi thu dọn ba lô xong, nhìn Tây Du đang cuộn tròn ở cửa. Lo ngoài kia nguy hiểm chẳng biết thế nào. Do tôi chỉ là gánh nặng thôi. Tôi không biết có nên đi cùng mèo con không. Người ngốc, ta nghe được đó, ngoài kia toàn nguy hiểm. Ngươi xin lỗi ta đi, ta sẽ dẫn ngươi tới chỗ đó. Tôi lập tức quỳ xuống xin lỗi, nhào tới ôm chân to đùng của Tây Du. Tây Du ơi, ba sai rồi. Ba không biết cắt trái vải làm con buồn vậy. Con nguôi giận đi nha. Ba dù ở biệt thự lớn cũng chịu được mà. Biệt thự lớn là gì vậy? Là căn nhà rộng thênh thang đó. Người ở trong sẽ thấy cô đơn trống trải lắm. Tây Du nhéo mắt nhìn tôi chằm chằm, nhìn tới mức tôi bắt đầu thấy chột dạ. Nó mới lên tiếng, thôi được, tặng tha cho ngươi. Tôi định cười vui vẻ, thì đột nhiên bay lên không trung,
Tây Du cuốn tôi lại, nhẹ nhàng nhảy ra khỏi cửa sổ. Trời ơi, đây là tầng 10 đó nha. Tôi hét lên hoảng loạn. Nhưng Tây Du đáp xuống đất nhẹ như không, thuận chân đạp ngã một con chuột to. Ôn quá đi. Tây Du ơi, tụi mình đi về hướng đông nam, chừng 20 cây số. Bên đó có tòa nhà 3 tầng. Tụi mình tới đó gặp Giang Hạo nha. Con dùng đuôi kéo tôi thì hơi ngại, chi bằng để tôi ôm con nhẹ nhàng trên lưng. Hai đứa mình cùng chạy trong gió. Tây Du nghiêng đầu nghĩ ngợi rồi nằm xuống. Gì chứ, hợp tác vậy luôn hả? Tôi vội vàng chớp thời cơ, leo lên lưng Tây Du ngay. Bám lông mèo thật chặt. Tây Du, con tốt quá đi. Chịu chở tôi luôn, chưa nói hết câu. Tây Du lao vút đi. Gió thổi ngược vào mặt, làm miệng tôi to như cái bánh bao. Con chạy nhanh quá trời. Tây Du chẳng thèm để ý tôi, cúi đầu chạy điên cuồng. Người ngốc, có thứ gì đang bám theo sau tụi mình. Tôi quay lại nhìn mà chẳng thấy gì hết. Tây Du tăng tốc, dẫn tôi quẹo trái quẹo phải. Chỉ nghe tiếng động lớn cách vài trăm mét phía sau. Thứ đuổi theo tụi mình đâm sầm vào tường. Tây Du chở tôi chạy thêm vài phút nữa. Cúi đầu xuống, quăng tôi vào thùng rác. Người ở đây, đừng ra ngoài nhà, ta đi xem thử. Nói xong nó chạy đi chẳng ngoảnh lại. Tôi ôm lấy mình, ngồi trong đống rác hôi thối suy nghĩ. Tụi mình chạy cũng lâu rồi, nhưng bóng đen kia vẫn thong thả bám theo, chứng tỏ nó có cách lần ra tụi mình. Mà tốc độ cũng không chậm đâu. Dọc đường cũng thấy mấy con mèo đi một mình, nhưng nó chỉ đuổi tụi mình thôi, chứng tỏ mục tiêu của nó là... Nghĩ tới đây, tôi muốn gọi Tây Du về, nhưng vừa bỏ ra khỏi thùng rác, tôi cứng người luôn. Một con chó Doberman đen to khổng lồ, đừng cách tôi chưa tới 2 mét. Đây chính là bóng đen đuổi theo tụi mình. Răng nanh to đùng dính đầy nước miếng hôi, lao tới tôi, ngay khi hàm răng sắc nhọn sắp chạm đầu tôi. Một móng mèo vụt tới con Doberman. Mèo với chó giằng co với nhau, chẳng ai chịu nhường ai. Trước khi con Doberman tấn công lần nữa, tôi lấy đồ trong ba lô ra, xông ra ngoài. Ngươi bảo Tây Du tránh ra đi, nó chỉ là một chú mèo nhỏ xíu thôi. Tôi để ngươi ăn tôi nè. Tây Du vươn móng muốn đẩy tôi ra, nhưng tôi né được luôn. Tôi tự lao tới chỗ con Doberman. Ngươi nhân lúc nó bận với tôi thì chạy mau nha. Thấy tôi chạy tới, con Doberman lại lùi lại 2 bước. Chuyện gì vậy trời? Này, trước đây ngươi có từng nghĩ bỏ rơi con mèo của mình không? Không, mèo nhà tôi là tôi ôm về từ nhỏ mà. Nó là người nhà của tôi luôn. Trừ khi tôi không còn nữa, tôi sẽ không bỏ nó đâu. Cũng chẳng để ai làm nó buồn hết. Nghe xiến quá, ta chẳng thèm đụng tới tụi ngươi đâu. Con Doberman thu răng nanh lại. Nói xong câu đó, quay người chạy mất tiêu. Tôi thở phào nhẹ nhõm, người mềm nhũn ra luôn, chưa kịp định thần lại. Tây Du dùng đuôi cuốn tôi lên rồi chạy tới sân thượng một tòa nhà mới thả tôi xuống. Chủ nhân, vừa nãy ngươi ngầu lắm luôn á. Tốt lắm, gọi ta là ba đi nào. Tây Du quay người lại chĩa cái mông về phía tôi. Trả trái vải cho ta trước rồi tính. Qua một hồi chạy đông chạy tây, tụi tôi đã lệch xa đường ban đầu rồi. Cây cối xung quanh vẫn mọc cao vùn vụt. Thành phố chẳng còn giống như xưa nữa. Những góc khuất mờ mịt, thỉnh thoảng vang lên tiếng kêu cứu của ai đó. Tôi quay mặt đi, giả vờ không nghe thấy. Không cảnh như ngày tận thế luôn. Tôi còn lo cho mình chưa xong, huống chi mèo con nhà tôi đã bị mệt vì tôi rồi. Nghỉ chút đi nha, tôi muốn đi tiếp đây. Nhưng Tây Du không chịu. Người yếu xỉu vậy, ở đây đợi ta nha. Ta đi xem phía trước chút, rồi quay lại tìm ngươi. Tây Du tới góc sân thượng là một bãi nước bự tràng, bắt tôi đứng lên chỗ đất thấm nước đó. Nói là mùi đậm vậy, sẽ không ai phát hiện ra đâu. Tôi kiên quyết không chịu, nhưng không thắng nổi cái tát nhẹ của nó, bị đẩy vào luôn, giẫm một chân đầy nước. Cuối cùng tôi đành chịu đựng thôi. Ai bảo trước đó tụi tôi bị con chó mũi thính rượt chứ. Chẳng bao lâu sau, Tây Du quay lại rồi. Ba ơi, đi với con nào. Đường phía trước không nguy hiểm đâu. Được, tôi tới ngay đây. Tôi túm lấy ba lô, cúi xuống lục đồ. Bảo bối tốt đấy, tôi tự đi qua đó nha. Vừa đi thám thính về. Đói bụng rồi hả? Để ba lấy đồ hộp cho con ăn. Tốt quá, cảm ơn ba. Ta sắp được ăn no nê rồi. Tây Du nhìn tôi tiến lại gần, ra hiệu cho tôi đổ đồ hộp vào miệng nó. Được thôi. Tôi bất ngờ rút từ ba lô ra một chai vodka, ném thẳng vào miệng nó. Tay trái vung ra một cái bật lửa đang cháy. Còn muốn lừa ba hả? Tây Du nhà tôi từ đầu tới giờ chỉ gọi tôi là người ngốc thôi.